Còn 6 phút nữa là bắt đầu. Bước qua một năm mới rồi nha. Chưa, nguyên đáng là mới bước. Ủa, Tết dương lịch cũng là ta bước qua năm Đúng mới. rồi, Tết Tây là bữa nay như bữa nay mới được nghỉ học, mới chơi thức khuya vậy. Ngày mai được nghỉ. Yeah. Cái đâu được nữa rồi, là đâu đi đây. Cái máy bay kìa. Máy bay kìa. Hiện tại mình đang có mặt ở công viên văn hóa Đầm Sen nha. Sẽ tường thuật trực tiếp bắn pháo hoa. Gần gần thôi à. Không biết bắn bên đâu. Không biết nữa. Bắn bên này là tiêu luôn á. Tiêu gì mà tiêu? Nó phải gõ. Đếm ngược đi. Đếm máy. Đầu 10 hay là sao? Con xem thời gian đi. Con không thấy thời gian đâu mà con xem. Cái vui à. Còn tầm khoảng chừng chưa đến 4 hoặc 5 phút nữa. Hiện tại thì ở đây kẹt xe, cho nên chui vào cái hẻm một vùng bãi đất trống, có rất là nhiều người. Có rất là nhiều người đang chờ. thấy càng phóng to nó càng mở cậu. Đâu có phóng to. Bật flash. Rồi, xin chào quý vị nha. Chưa đầy trong vòng 5 phút nữa chúng ta sẽ xem trực tiếp bắn pháo hoa tại Đầm Sen, công viên văn hóa Đầm Sen. Mời mọi người đếm ngược nha. Chắc bây giờ mọi người còn rất là nôn nao. Bữa nay 1 phút đông nữa, quá, lộn 2 phút nữa. đâu biết đâu rồi, ngồi Cái hướng bên kia là công viên văn hóa Đầm Sen nha quý vị. 2 phút nữa. Còn 2 phút nữa thôi. Ở đây là một cái bãi đất trống mà cũng rất là tụ tập rất là đông người. Người ta mới biết được. Chứ hôm nay đâu biết được chỗ này á. Ngoài kia thì đường lớn kẹt xe hết rồi. Đường lớn kẹt xe hết rồi cho nên phải chui vô đây. Sắp rồi. Chui vô hẻm. Tới rồi, sắp rồi. Còn mấy giây nữa. Còn phải chừng 1 phút nữa. Nô quá. Lần đầu tiên trong đời đi xem bắn pháo hoa nha. Đâu, tụi xem rồi mà. Bây giờ xem còn chị đứng dưới thôi. Chào tất cả các bạn đang xem. Muốn cỡ cái thứ gì? Hiện tại thì mình chưa thấy like hoặc comment gì hết nha. Chưa ai vô hết buồn. Chuẩn bị chúc nhau những lời chúc tốt đẹp đi mọi người ơi. Có một người vô rồi. Để em cậu. 10 9. Thôi chuẩn bị Happy New Year nè. Cảm ơn, cảm ơn. Kim dây đâu cậu? Ai biết, tự xem đi. Chưa. Nào hãy like ủng hộ xem như một lời chúc tốt đẹp đến cho mình nha. Chuẩn bị kìa, cái đèn kìa cậu. Đây, có một cái đèn rồi. Cái đèn sơ sơ. Tối, ở đây hơi tối cho nên. Nếu mà tính ra đứng đây xem pháo hoa cũng hay á mà. Tại vì tối. Có một cái đèn nó chiếu qua chiếu lại, tại vì ở đây tối không thấy được. Vừa thấy khai pháo phát nào nha.
đâu đâu đâu. Ủa bên kia. Lộn bên lộn bên lộn bên. Đây đây đây. Rồi đang bị xin lỗi mọi người, xin lỗi mọi người, mình đã bị che. Tải luôn anh ơi, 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 tải luôn anh ơi. Wow wow. Đây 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 đây. Đây quý vị ơi. Happy New Year nha. Ở đây được rồi, ở đây được rồi, đẹp rồi, đẹp rồi. Wow. Quá đẹp. Đẹp đẹp. Mười 15 phút. Wow. Wow. Hiện tại đừng dừng cậu. Hiện tại thì công viên văn hóa Đầm Sen rất là ở đâu? Đây công viên văn hóa Đầm Sen đang bắn đây. Đẹp không Mèo? Chưa 15 phút lận. Có đi. Rồi chúc mọi người năm mới an lành nha. Chúc quý vị năm mới an lành. Nhìn đâu. Đẹp ha, đẹp ha. Để nhìn cậu. Đó, đó đẹp đẹp. Đó. Wow wow. Có trái tim không?
Không biết bên Landmark sao ta? Landmark đẹp hơn ở đây nữa, mát mát hình mặt cờ tùm lum nữa. chưa, cái này chưa khúc cuối mà. Rồi chúng ta đã bước qua năm 2020 rồi nha. Happy New Year. Hỗ trợ cho em một like quý vị ơi. Đó, tầm cao kìa. Rồi cảm ơn quý vị nhiều nha. Đó, cao đó. Rồi cảm ơn quý vị nhiều. Hết rồi hả cậu? Còn Ở dưới nó đang bắn kìa. Cậu thấy không? đó đó. Chúc cho 219 người xem năm mới an khang thịnh vượng nha. Hiện tại thì em không thấy comment của quý vị nha. Những phút cuối rất là quan trọng nha. Đó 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 đó. Đó. Đừng vinh xe, đừng vinh xe. Còn không? Wow.
Không biết nữa, tự động nó tắt comment nè. Có cái fly cam rồi đó. Có mắt không? Wow. Lúc set up máy quay nó bị wow đẹp quá, nó bị tắt cái chế độ comment rồi nha. Đó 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 đó, đó. Wow. Rồi vậy là hết rồi. Happy New Year, Happy New Year. Vậy là chương trình trực tiếp bắn pháo hoa tại Đầm Sen đã kết thúc nha. Xin chào và tạm biệt quý vị nha. Kẹt xe hả? Chúc quý vị một đêm ngon giấc. Xin chào tạm biệt.